tại sân của An Giang. Rồi màn cứu hộ nha, máy bay cứu hộ đây. Sau khi một hồi kéo nhau thì hai chiếc đã tách rời. Rồi hai anh em cùng nhau đi lụm luôn. Tài hôm nay có nhiều đây. Khí tài hôm nay của mấy anh em. Nghe không vô nè. Nhiều nè. Mở không vô nè. Có súng luôn nè. Mua con V911 về á, đã lấy đưa qua đó. Thiệt chứ bộ còn có mình là lấy từ đó đó. Báo giờ cái gì anh Phi?
nắng Việt Nam hết lớn mà chế độ nít không xíu à. tự hào hát mãi lên Việt. Thôi đừng có xúi nữa để ông qua vòng đầu cho nó ngọt cái đây.